Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, Lúa Vàng sẽ mang đến cho quý vị một câu chuyện rất mới, rất hấp dẫn với tựa đề Trộm ở bãi ngô của tác giả Trịnh Tuyên. Câu chuyện như một làn gió mát lành dành tặng đến quý vị sau một ngày làm việc mệt nhọc. Chuyện tưởng chừng như nhỏ nhặt ở làng quê nhưng lại chứa đựng nhiều giá trị nhân văn sâu sắc. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Thằng Quyến làm công an xóm kiêm tổ trưởng bảo vệ hoa màu đã mười mấy năm nay. Người hắn to cao, răng vẩu, mái tóc dựng ngược, cứng như rễ tre, khỏe như võ tòng. Trẻ chăn trâu trông thấy hắn sợ như trông thấy ông Thiên Lôi. Cả làng có 520 mẫu đất bãi, 863 mẫu đất ruộng, hắn thuộc lầu từng bờ sông góc bãi. Thiên nhiên ưu đãi, mỗi năm một lần, nước sông dâng kín đôi bờ, nước rút để lại một lớp phù sa màu mỡ, không cần phải bón phân mà ngô cứ tốt bời bời. Mùa ngô, bãi lại là mùa cỏ dại khan hiếm, những hộ dân ở cận bờ bãi thường chờ đêm xuống, lén lút mò vào bãi ngô tước lá cho trâu ăn. Thời kỳ ngô đang chắc hạt, thằng Quyến chỉ huy lực lượng bảo vệ canh gác ngày đêm. Những chủ hộ nào vô phúc bị hắn tóm được, ngoài việc phạt theo phép làng, hắn còn lên loa phóng thanh thông báo trước bản dân thiên hạ. Bây giờ mỗi làng đều được huyện trang bị hệ thống loa truyền thanh công suất lớn. Mỗi khi có việc thông báo lên loa, không phải một làng nghe, mà cả mấy xã lân cận đều nghe. Người nào bị đưa lên loa, sáng mai cả vùng đều biết. Nhà chị Cỏ Lung bên cạnh bãi ngô nuôi được 2 con trâu, một đực, một cái. Con đực anh Cỏ Lung dùng kéo xe bánh lốp, con cái nuôi để sinh sản. Anh Cỏ Lung ngày kéo 7-8 chuyến cát từ dưới sông lên, tối đến tập vài chén rượu là lăn ra ngủ, ngáy khò khò. Phần chăn dắt, anh giao trắng cho thằng cu Lung và vợ. Chị Cỏ Lung người quê lam lũ, mà sao má cứ đỏ hây hây, nước da trắng như trứng gà bóc. Thằng Quyến to như con trâu mộng, lại lấy phải con mụ vợ ốm đau liên miên, cò mòn cò chéo. Nhìn thấy chị Cỏ Lung, hắn thèm nhỏ dãi mà không dám đụng vào, vì anh Cỏ Lung cũng không phải tay vừa. Đêm hôm ấy, sau khi buổi chiều vừa cố kéo rốn mấy chuyến cát cho một nhà hàng xóm xây nhà, rượu vào anh Cỏ Lung lăn ra ngủ say như chết. Chị Cỏ Lung còn trằn trọc bởi 2 con trâu đói đang gõ sừng kình kịch vào gióng chuồng. Thương con trâu đói, đã khuya rồi mà chị cũng không ngủ được. Chị ra ngoài sân nghiêng tai nghe ngóng. Cả làng lặng phắc, mọi nhà đang chìm vào giấc ngủ sau một ngày đồng áng mệt nhọc. Có vẻ như an toàn, chị nhẹ nhàng lẩn xuống bếp, tay cầm cái bao tải lò mò vào bãi ngô. Cánh bãi ngô của làng dải tít tắp ra tận bờ sông, san sát lá xanh sương đêm ướt đẫm. Chị Cỏ Lung đi sâu vào bãi ngô, mê mải tước từng lá nhét chặt vào bao tải. Khi bao tải đã chặt, chị còn tham lam bẻ thêm 6 bắp ngô non cho vào, định bụng về luộc cho bố con nhà anh Cỏ Lung sáng sớm hôm sau ăn sáng. Khi vác cái bao tải lá ngô lên vai để về, ngoảnh lại sau lưng, chị rụng rời hồn vía. Thằng Quyến đã đứng lù lù từ lúc nào. Phía bên ngoài là sông sâu, bên trong thì hắn đứng chắn, có mà chạy đằng trời. Yêu cầu chị đi theo tôi về nhà văn hóa thôn để làm biên bản. Hắn nói giọng rất nhỏ. Xưa nay cái nghề bảo nông lúc nào hắn cũng nói oang oang quát nạt người ta. Thế mà hôm nay tự dưng giọng hắn lại hạ thấp, thì thào một cách đáng ngờ. Chị Cỏ Lung mới chỉ nghe đến lập biên bản đã hết hồn hết vía. Chị hình dung đến mở sáng hôm sau, tên mình bị đưa lên loa truyền thanh của xóm, đọc oang oang thông báo là kẻ phá hoại và trộm cắp cho cả làng cả xã nghe, khiến chị run lên như sốt rét. Chị quỳ sụp xuống chân thằng Quyến. Em cắn sơn cắn cỏ lại bác rủ lòng thương em với. Bác mà thông báo lên loa em nhục lắm. Thả em cắt cổ chết trước mặt bác còn hơn.
Tại trâu nhà em nó đói quá, gõ sừng kình kịch cả đêm. Sáng mai lại phải kéo xe cát nặng. Em cũng chỉ dám tước ít cái lá ngô giả thôi. Ai bảo chị là ngô già? Ngoài lá ngô, chị còn cái gì trong bao tải đấy? Chị dở ra xem, ngô non hay già? Thì ra thằng khốn nạn đó đã đứng đằng sau chị từ rất lâu, theo dõi mọi hành tung của chị, nên trông thấy cả khi chị bẻ mấy bắp ngô non nhét vào bao tải. Chuyến này thì đã phạm phải cái tội phá hoại lại còn trộm cắp. Trời ơi, chỉ vì thương con trâu đói mà chị phải chịu trọng tội. Tự nhiên chị lắp bắp nói với hắn những lời mà chính chị cũng không biết là mình đang nói gì. Chị hạ thấp giọng run run hào hển. Bác tha cho em lần này. Em xin đội ơn bác suốt đời. Chỉ cần bác tha cho em thôi. Còn cái thân em, bác muốn làm gì thì làm. Thằng Quyến đắc ý cười khì khì. Đó là tự nguyện đấy nhá, đừng có bảo tôi ép buộc. Chị cắn răng ngoan ngoãn, tự nguyện tụt quần nằm xuống dưới gốc ngô. Thằng Quyến lâu nay thèm khát bởi nằm trên bụ vợ gầy như con mắm. Này vớ được chị Cỏ Lung vừa trẻ vừa đẹp, hắn làm ra trò. Chị Cỏ Lung quằn quại dưới cái thân hình to lớn như lính khố xanh thời Pháp của hắn. Mấy chục cây ngô còn đang xanh đổ sụp xuống, tan tác tơi bời bởi hai kẻ, một mang danh phá hoại, một nhân danh bảo vệ công lý. Thằng Quyến đứng dậy mặc quần áo rồi bỏ đi, để mặc chị Cỏ Lung người ngợm lấm lem đất cát. Chị tức tưởi kéo quần lên, lầm lũi vác cái bao tải lá ngô, lưng cúi lom khom chui dưới hàng ngô về nhà. Chị nhẹ nhàng vén màn. Cha con nhà Cỏ Lung vẫn bình yên trong giấc ngủ. Mang bao tải lá ngô cho trâu ăn xong, chị nằm xuống bên chồng, trong lòng không khỏi xót xa tủi hổ. Căm tức thằng Quyến, chị không sao ngủ được. Mẹ cha nó chứ, có một bao lá ngô thôi mà hắn ngang nhiên làm nhục mình. Thôi thì đằng nào cũng bị rồi, bây giờ chắc chắn nhọc đứ đừ đang ngủ say như chết, hay tranh thủ lúc hắn đang ngủ say tước thêm một bao lá ngô nữa. Lần này khôn hơn, vừa tước lá ngô thi thoảng chị ngoảnh mặt lại phía sau quan sát. Nếu có động tĩnh thì quẳng bao lá lại mà chạy thoát lấy người. Hai tay chị nhanh thoăn thoắt trong đêm, chẳng mấy chốc bao tải đã chật cứng lá ngô. Vừa vác bao lá lên vai chưa kịp bước nửa bước, ngoảnh lại phía sau, thằng Quyến đã đứng chắn từ lúc nào, đang nhìn chị cười khì khì. Khốn nạn, lại phải hiến dâng cho nó một lần nữa. Sao lại có loại người như hắn chứ, khỏe như con trâu điên. Chị nằm phía dưới, căng người lên mà chịu đựng. Hắn cứ làm hùng hục như trâu húc mà. Tự nhiên không biết tại sao chị cũng không làm chủ được cái thân mình nữa. Người chị cũng rung lên, đu đưa theo nhịp cơ thể hắn. Chị hoảng hốt nhớ lại việc chị vừa tháo vòng tránh thai tuần trước. Vợ chồng chị bàn nhau kế hoạch sinh con thứ hai. Nhỡ đêm nay mà chị có thai với hắn thì khổ cho anh Cỏ Lung lắm. Sau gần 9 tháng 10 ngày từ cái đêm bị thằng Quyến bảo nông làm nhục, chị Cỏ Lung đang nằm trên bàn chờ đẻ ở nhà hộ sinh của xã. Đứa trẻ trong bụng chị đang đạp dữ lắm. Con càng đạp mạnh, mẹ càng lo. Không biết đứa con sắp chào đời có phải là giọt máu của anh Cỏ Lung hay là của thằng Quyến. Sau khi tắm rửa cho đứa trẻ, nữ hộ sinh đặt đứa bé bên cạnh mẹ nó. Một bé gái kháu khỉnh, cái mũi, cái mắt trông giống hệt anh Cỏ Lung và làn da mịn màng. Mái tóc của nó tuy mới sinh ra đã mềm mượt như tơ giống chị. Chị Cỏ Lung sung sướng bật khóc nức nở. Anh Cỏ Lung tưởng vợ tủi thân, vội lại ngồi bên chị. Chị nói với anh trong lòng dâng trào niềm hạnh phúc. Bố thằng Cỏ Lung thấy con gái có giống cha không nào? Anh Cỏ Lung nựng con, giọng pha chút hài hước. Ôi giời, nó không giống cha thì giống cái nhà bác Quyến Bảo Nông ấy à? Mặt chị Cỏ Lung chợt biến sắc, nhưng cũng may mà anh Cỏ Lung mải ngắm con nên không để ý. Chuyện chị Cỏ Lung với thằng Quyến trong đêm hôm ấy, tưởng chỉ có hai người biết với nhau. Vậy mà mấy ngày hôm sau trong làng, người ta đã đồn ẩm lên. Thế mới biết ở làng quê
chẳng có gì có thể giấu được tai mắt của thiên hạ. Nguyên nhân là có người nhìn thấy tận mắt chị Cỏ Lung tước lá ngô giữa trưa mà thằng Quyến lại phớt lờ. Mà dạo này chị Cỏ Lung da dẻ lại mỡ màng, dáng đi mềm mại, thân thể cứ mập lên, cổ ngẳng lại. Người ta suy ra chắc chắn là có chuyện mờ ám chi đây. Rồi cứ thế, 1 đồn 10, 10 lên 100, 100 lên 1000. Buổi chiều thằng Tiến, tổ trưởng Bảo Nông, đến nhà tôi, vẻ mặt tức tối. Tôi đang cắm cúi gõ bàn phím, cố cho xong một chuyện ngắn để sáng mai gửi cho tờ báo địa phương đã đặt hàng trước. Thấy hắn lù lù bước vào, dựng cây gậy ở góc nhà. Bác Trịnh, bác viết lách thế nào mà làng đang đồn đại âm cả lên. Em đâu phải là cái thằng đốn mặt mà bác bảo em đè cả con mẹ Cỏ Lân. Lân nào? Mẹ Cỏ Lân nhà sát ở bãi ngô chứ còn Lân nào. Tình thế buộc tôi phải rời bàn phím để tiếp cái ông khách bất đắc dĩ này. Phải bình tĩnh, nếu không sẽ xảy ra đánh nhau to. Tôi thầm nhắc để tự mình kiềm chế. Dĩ nhiên là thằng Tiến không dám đụng tới tôi. Tôi biết võ, lơ tơ mơ tôi cũng vứt mẹ cái danh hiệu văn sĩ, chuyển thành võ sĩ, đấm cho hắn vỡ quai hàm trong chớp mắt. Tôi ôn tồn. Chú đừng có mà nóng. Nhân vật trong chuyện thì chỉ là hình tượng hư cấu văn học, không liên quan đến ngoài đời. Chú là chú Tiến, vần tờ, Tiến là tiến lên. Còn nhân vật của tôi là Quyến, vần cùa là cờ quạng, sánh sao với chú. Thằng Tiến nghe có lý, chừng xuôi xuôi hắn bảo. Có thế chứ, cả làng chỉ có mình bác là nhà văn, nỡ nào bác lại vạch áo cho người xem lưng. Thấy ổn, tôi vào nhà mang chai rượu bà Tuyết vừa biếu khi sáng. Bà ta chồng chết đã 5-6 năm nay, cũng vừa đọc chuyện của tôi. Bà bảo, chú viết chuyện một cuộc tình hay lắm. Chị vừa nấu được một nồi rượu ngon, chị biếu chú để chú viết tiếp. Có nhiều chỗ đọc vừa buồn, nhưng nhiều chỗ cũng thinh thích. Vừa nói chị vừa ngồi sát lại gần tôi, người nóng hôi hổi. Tôi bảo, thế chị thích chỗ nào? Cái chỗ anh vẹn vén quần cọc lên đấy. Ồ, hóa ra cái chi tiết tưởng tục ấy lại ấn tượng và gợi ra phết. Tôi từ chối không nhận chai rượu, nhưng chị cứ khăng khăng không chịu mang về, bảo tôi cố gắng viết thêm cho chị đọc. Chị nói chị mới vừa ủ một nồi rượu nếp cái hoa vàng, hôm nào cất rượu chị lại mang đến cho mà bồi dưỡng. Uống được vài chén, thấy trời đã nhập nhoạng, thằng Tiến đứng dậy bảo, Bác đợi em tí, em bắt con gà về luộc, anh em nhắm tiếp, uống xuông thế này hại sức khỏe lắm. Tôi vội vàng ngăn lại, nhưng Tiến đã đi ra khỏi đầu ngõ. Chừng 30 phút sau, Tiến mang đến một con gà di chân nhỏ như chân chim. Giống gà này thịt thơm ngon lắm. Tôi hỏi, chú kiếm đâu ra mà nhanh thế? Nhà mẹ Cò Lân. Sao lại ở nhà mẹ Cò Lân? Tôi tưởng chú về nhà cơ mà. Trời ơi, bác thật thà quá. Làm cái nghề bảo nông mà về bắt gà nhà, mẹ đốp nhà em có mà móc mắt ra. Hắn thì thào, chẳng giấu gì bác, em cũng tóm được con mẹ Cỏ Lân tước lá ngô mấy bận. Nó cũng như bác nói ấy, báo cái thân nó muốn làm gì thì làm, chỉ cần tha cái tội phá hoại hoa màu cho nó là được. Nhưng em thèm vãi vào. Thứ nhất, nhà nó nhiều gà. Thứ hai, nó có chồng hẳn hoi, đụng vào nhỡ lộ, phá tan hạnh phúc gia đình nhà người ta. Mình thành ra thất đức, tổn thọ lắm bác ơi. Chi bằng cứ cái sách của em, nhà mày có đàn gà di, hôm nào cần tao bắt một vài con, mình có đè thì đẻ chỗ khác. Suốt dọc bờ bãi, thiêu gì con mẹ góa chồng, hoặc chồng bỏ đi miền Nam làm ăn đến 6-7 năm, chả thèm ló mặt về quê. Những chỗ đó vừa an toàn lại ngọt cơm canh. Đụng vào cái đám có chồng ấy, khéo thằng chồng nó lại chả sơi tái đi à. Tôi cười thầm, hóa ra cái thằng Tiến, tổ trưởng Bảo Nông này cũng tinh quái ra phết. Nó biết chọn chỗ chọn nơi. Vợ tôi đi làm ô sin cho thằng con cả đến nửa năm nay. Ở nhà có một mình, tôi coi như thống lĩnh toàn bộ binh quyền. Tôi với thằng Tiến nhậu thả cửa. Giống đời, đàn ông khi nhậu say ai cũng chút bầu tâm sự được. Thằng Tiến trông dáng ngả nghiêng lắm rồi.
Hắn kéo tôi sát lại nói rất nhỏ. Mặc dù có nói to cũng chẳng có ma nào nghe. Bác có biết con mẹ Thuyết không? Thuyết nào? Cái con mẹ Thuyết nhà ở đầu bãi ngô ấy. Chồng nó đi đào vàng, sập hang, mới chết đầu năm ngoái đó bác. Chà, chồng còn ngọt cơm canh lắm. Tối nay nhân bà chị không có nhà, chú đãi bác. Diệu vào đang đà phấn chấn. Lâu nay ngồi một chỗ viết văn thiếu thực tế. Tối nay nhất định sẽ đi một lần. Không thực tế trang viết của tôi sao sinh động được. Thằng Tiến rút di động bấm mấy cái rồi alo nhưng không thấy ai trả lời. Hắn lẩm bẩm. Chắc cái con mẹ này đang tiếp lão Tí trưởng thôn. Đợi tí nữa đêm còn dài lo gì. Thấy tôi dạo này xuống sức, hắn tỏ vẻ lo ngại. Mai em biếu bác chai rượu ngũ xà. Cái rượu đó bổ mà lại loại trừ được sương gió. Bác ở một mình thức đêm thức hôm viết văn, nhỡ cảm mạo thì gọi ai. Em khỏe sức mà dẻo dai được như thế này là nhờ rượu đó đấy. Tôi thực sự cảm động bởi tấm lòng của thằng Tiến. Chính vợ tôi đây, ăn ở với nhau đầu gối tay ấp 20 mấy năm nay mà có bao giờ thị nói với tôi một câu cho nó tử tế. Vợ chồng không quan tâm chia sẻ với nhau những khi nóng lạnh, có khi lại không bằng cái thằng hàng xóm. Tự nhiên tôi lại thấy ghét vợ. Hôm nay tôi phải vượt rào một hôm cho thị biết mặt. Trong khi chờ đợi, thằng Tiến kể với tôi bao nhiêu là chuyện. Hắn bảo: nói thật với bác chứ, làm nghề nào ăn nghề ấy. Người ta chả bảo thợ may ăn rẻ, thợ vẽ ăn hồ. Làm bảo nông như em, một năm có 2 vụ, mỗi vụ 3-4 tạ thóc, có mà bán nhà đi cũng chả đủ những cuộc nhậu như đêm hôm nay. Dọc bờ bãi có đến hơn 100 hộ. Hộ nào mà chẳng phải tước lá ngô hay cắt cỏ trong bãi ngô cho trâu ăn. Mình để ra quy tắc nọ quy tắc kia là để có cớ mà cắt cổ bọn chúng. Nếu không có quy tắc, bác bảo dựa vào đâu mà phạt. Thành ra trong các cuộc họp của thôn, người dân đồng ý quy tắc này, quy tắc nọ, vô hình chung lại là tự thắt cổ mình. Em thì em phớt lờ tất. Mỗi vụ cứ mỗi hộ nộp cho em 2 con gà, tự nhiên không phải nuôi gà mà được ăn gà thả cửa. Lại còn nữa, bác tính cả bãi ngô rộng mấy trăm hecta. Đêm em sai lính, cứ đi theo hàng chéo cách nhau 3-4 mét, mỗi hàng ngô bẻ đi một bắp. Khi thu hoạch dân thấy mỗi hàng ngô mất đi vài bắp, người ta cũng chẳng kêu ca gì. Nhưng bác tính cả bãi, một năm em cũng làm kế hoạch được hơn tấn. Thời buổi này cứ nghe bọn chúng nói là chết cả lũ. Thằng to ăn to, thằng nhỏ ăn nhỏ. Thằng trên móc túi dân, em làm bảo vệ, em móc hoa màu. Suy ra cuối cùng chết vẫn là cái thằng dân đen. Trời tối lắm, tôi cứ bám theo cái lưng gù gù của thằng Tiến mà đi. Đúng là dân đi đêm. Hắn đi cứ như đã tính tọa độ. Cả bãi ngô rộng mênh mông đến mấy trăm hecta chìm trong đêm tối. Ngoài kia là dòng sông êm trôi giữa đôi bờ đêm thăm thẳm. Không gian làng quê thật tĩnh lặng. Nếu không có thằng Tiến, tôi làm sao mà hình dung những vấn đề diễn ra thầm lặng, nhưng cũng không kém phần quyết liệt trong cuộc mưu sinh của những người dân ven bãi. Ở trong có một cánh bãi ngô làng, mà đã như thế, huống hồ chi cả cái xã hội, rồi thế giới mênh mông này. Đến đầu bãi ngô, thằng Tiến ra hiệu cho tôi đi chậm lại. Hắn kéo tôi ngồi dưới gốc cây duối, cành lá rậm rịt. Trời tối đen như mực, trước mắt tôi là ngôi nhà nhỏ đèn sáng lờ mờ, nằm nép dưới khóm tre xanh. Trong đêm tôi vẫn nhận ra mấy ngọn tre lòa xòa sát đất, đu đưa theo chiều gió, y như có ma đưa đẩy. Trong nhà có tiếng lục đục, tiếng người lầm rầm. Một lúc sau có tiếng cửa kéo kẹt, một bóng người đàn ông to lớn đi ra. Thằng Tiến thì thào: lão Tí trưởng thôn đấy. Năm nào đến mùa sản hắn cũng mò đến, cứ một lần trừ đi một khoản đóng góp. Tiến bấm vào tay tôi, đang định mò vào thì lại có tiếng lạch sạch như tiếng líp xe đạp. Tôi với hắn ngồi yên như cũ. Một dáng người nhỏ thó, vác bao dị nặng lắm, đưa tận vào cửa nhà ném xuống đánh bịch, rồi lại phóng xe đi luôn.
Thằng Tiến bảo: Lão Đậu chủ thầu đấy. Hắn thầu của xã hơn 2 hecta đồng trũng, một năm thu hơn chục tấn thóc. Còn vợ gầy như que củi, hình như mắc bệnh ho lao. Thằng Đậu giấu vợ, mang nộp trước cho cô ta vài chục cân lúa rồi trừ dần. Bây giờ thằng Đậu mang thóc đến trước cho mụ kiểm tra, xem lúa có chắc hạt không. Cô ta bị thằng Đậu lừa một lần rồi, chơi cả tuần liền, lại trả lúa ban đêm, sáng ra toàn thấy thóc lép. Cô nàng đến tận nhà trả lại. Thằng Đậu hoảng hồn vì sợ vợ biết. Hôm nay chắc là mang trả đủ cho đêm hôm đó đấy. Thằng Tiến giấm dứ mấy lần định đi vào. Hắn muốn chứng minh cho tôi biết chính hắn mới là chủ nhân của ngôi nhà này. Nhưng lại có tiếng bước chân. Hai anh em lại căng mắt ra mà quan sát. Tiến thì thầm: Thằng Tư Xề chăn vịt dưới bãi sông. Hắn cai quản có đến 1000 con vịt đẻ. Suốt dọc sông này là địa hạt của hắn. Giống nhà vịt, có phải con nào cũng đẻ vào đêm đâu. Gần sáng thằng Tư giả vờ dậy sớm, bảo nước sông đang lên có nhiều giun lắm. Vợ hắn tường thật để cho hắn đuổi vịt đi. Nhiều con chưa kịp đẻ, thế là đẻ rơi dọc đường. Thằng Tư đã chuẩn bị sẵn cái bị, cứ thế hắn nhặt. Có hôm được đến 50 quả. Khoản trứng vịt đẻ rơi đó thằng Tư để dành chơi gái. Thằng Tư Xề xách bị trứng vịt đi nhanh vào trong nhà mẹ Thuyết. Đèn phụt tắt, có tiếng huỳnh huỵch như người vật nhau, mạnh mẽ, quyết liệt. Thằng Tiến ngán ngẩm đứng dậy, nói khẽ vào tai tôi: Về thôi bác, thôi để hôm khác. Hôm nay có nhiều khách quá. Bác đúng là số đen. Tôi và thằng Tiến về đến nhà đã gần 2 giờ sáng. Tiến định ngủ lại với tôi cho vui, nhưng tôi nói tôi chưa ngủ, còn phải đánh cho xong cái chuyện ngắn để mai gửi cho báo, người ta còn đang chờ. Tiến lắc đầu ái ngại, bảo rằng bác viết gì thì viết, đừng có đụng đến hắn. Sáng mai rồi hắn mang rượu ngũ xả đến cho mà tầm bổ. Sáng hôm sau tôi chưa kịp dậy đánh răng rửa mặt thì có tiếng đập cửa. Tôi mừng thầm, tưởng thằng Tiến mang rượu ngũ xả đến. Nhưng vừa mở cửa, tôi ngớ người ra, hóa ra là thằng Cỏ Lân. Thằng Cỏ Lân chắc nghe tin đồn đến tai nên trông dáng vẻ khắc khổ lắm. Hình như cả đêm qua hắn không ngủ. Hắn lắc lắc cái đầu bù xù mấy cái rồi bảo với tôi: Có nhiều người đồn đại đến tai em, bảo là thằng Quyến Bảo Nông đè vợ em ở bãi ngô. Em muốn đến tận nhà bác hỏi xem nên xử lý vụ này như thế nào. Nếu đúng như vậy, em sẽ giết hắn. Mới sáng ra đã gặp chuyện xui xẻo. Rút kinh nghiệm từ vụ thằng Tiến, tôi nhẹ nhàng bảo với hắn là ở đời muốn trở thành người tử tế thì đừng có mà tin miệng lưỡi thế gian. Xưa nay ai chẳng biết vợ chú là người như thế nào, làm sao mà cô ấy có thể phản bội chồng. Chú đừng có mà nghe thiên hạ đồn mà nát tan hạnh phúc gia đình đấy. Sự nghi ngờ và ghen tuông là liều thuốc độc giết chết tình yêu của vợ chồng chú đấy. Nhưng thằng Cỏ Lân vẫn không tin tôi. Hắn bảo đã mấy lần hắn thấy vợ hắn đi tước lá ngô về, lưng áo dính toàn đất cát. Tước lá ngô thì làm sao lại lấm lưng? Đàn ông lấm da, đàn bà lấm lưng. Nhất định là vợ hắn bị thằng Tiến đè. Tôi cam đoan với hắn là không có chuyện ấy, nhưng hắn lại bảo: Em là em nghi ngờ từ lâu rồi. Cái con hím nhà em càng lớn mũi càng to, tóc tai cứng như rễ tre, răng như cái bàn cuốc ấy. Nó ăn mỗi bữa đến 4-5 bát cơm. Nhà em có ai ăn khỏe như thế đâu. Nhìn cái dáng ủ rũ buồn thảm của Cỏ Lân tôi mới biết ở đời không có nỗi đau nào bằng nỗi đau của thằng đàn ông khi bị cắm sừng. Tôi đành phải bịa: Có khi cái chuyện đồn đại ấy xảy ra ở xã bên kia sông. Ở bên đó cũng có bãi ngô, tình hình mới phức tạp như thế. Chứ làng ta, chú cứ hỏi trưởng thôn mà xem. Danh hiệu làng văn hóa đã có từ 7-8 năm nay, làm gì có cái chuyện xấu xa như thế. Chú cứ về đi, đừng có nghi ngờ mà oan cho cô ấy. Anh thấy cô nhà chú là người nết na nhất xóm đấy. Phải mất bao nhiêu công sức tôi mới thuyết phục cho Cỏ Lân về nhà. Ra đến ngõ hắn còn quay vào hỏi rõ một lần nữa: Bác này, có đúng thật không bác? Em hoàn toàn tin tưởng vào bác đấy. Bác đừng có giấu em đấy bác nhá. Thằng Tiến đi nhậu từ chiều,
Gần 20 giờ đêm mới mò về đến nhà. Hắn bỏ đôi dép lê đầy bụi đất ra khỏi hai bàn chân, phủi qua loa rồi leo lên giường. Một lúc sau hắn thò đầu xuống giường nôn hồng hộc. Vợ hắn nằm trong buồng chẳng buồn dậy. Hắn say rồi tỉnh. Lâu nay vẫn thế. Con vợ hắn đã quen rồi. Sáng sớm vợ hắn dậy quét sân. Con chó mực nằm đườn đườn trước cửa. Vướng chân lại đang bực bội thằng chồng say xỉn. Vợ hắn lấy chân đá liền mấy cái. Con chó vẫn nằm yên không nhúc nhích. Thấy lạ vợ hắn vật ngửa con chó ra. Con chó vẫn không động cựa, nhưng sờ vào người vẫn ấm mà mũi chó thì thở phì phò. Gọi hắn chỉ hơi cựa quậy, mắt không sao mở được. Vợ hắn vội vàng chạy sang nhà thằng Lộc hàng xóm chuyên nghề giết mổ gia súc. Chú Lộc, chú sang xem hộ con chó nhà tôi với. Không biết thế nào mà nó cứ nằm đá vào người cũng không cựa quậy, nhưng vẫn còn đang thở. Chị về nấu nước đi, tí tôi sang. Chắc là nó ăn phải bả chuột người ta đánh dưới bãi ngô đấy mà. Thằng Lộc vừa xúc đống lõi ngô ra sân phơi, vừa nói vống qua bờ rào. Con vợ Tiến vội bắt nồi nước nấu. Khi nồi nước sôi sùng sục thì thằng Lộc sang. Con chó đâu chị? Để tôi còn cắt tiết. Bờ sân đó chú. Có còn sống không mà đòi cắt tiết? Lộc đưa tìm quanh. Tìm mãi không thấy con chó đâu, liền gọi vợ Tiến. Đâu? Chó đâu cả chị? Vợ Tiến ra tìm, ngó quanh ngoài sân trong nhà, không thấy tăm dạng. Lạ nhỉ, nó nằm ngay ở đây. Chó chết rồi còn chạy đi đâu được chứ? Hai chị em đi tìm quanh trong sân ngoài vườn. Khi quay vào sân giếng thì thấy con mực đang vụt đầu vào vại nước gạo uống chồm chộp. Chợt như nghĩ ra điều gì, vợ Tiến liền chạy vào trong nhà. Thôi đúng rồi chú Lộc ơi, con chó nó nhà tôi nó bị say rượu. Tối qua anh Tiến đi uống rượu về nôn một đống tướng, mà bây giờ sạch nhẵn rồi. Thì ra Tiến đi nhậu đám liên hoan nhà mới cả chiều. Bao nhiêu đồ nhậu béo bổ nôn ra hết. Con chó lâu nay thiếu chất được bữa no. Nhưng nó đâu có ngờ, thức ăn thấm đẩy men say. Nó ăn xong cảm giác bay bổng, lơ mơ rồi lả dần. Nó loạng choạng, đi bằng 4 chân mà đứng vẫn không vững. Nó tựa vào bờ tường gạch rồi lăn cảnh ra, không còn biết trời đất là gì cho đến khi trời sáng. Cho đến lúc vợ Tiến dậy quét sân, thấy con chó sống lại, vợ Tiến mừng lắm. Nhưng thằng Lộc thì thất vọng hiện ra mặt. Hắn nghĩ thầm, giá như con chó say thêm một lúc nữa thì có phải tốt không? Thằng Tiến vẫn ngáy khò khò trên giường như người xẻ gỗ. Con vợ đứng giữa sân nói ông ổng cho cả làng nghe. Thịt người mà ăn được thì chả đứa nào dám say. Hôm nay con chó mà không tinh nhanh thì đi đời rồi còn gì. Thằng Lộc nhảy đại qua bờ rào ngoái cổ lại. Cho nên làm chó thì phải tỉnh, còn làm người thì cứ việc mà say. Hắn nói như có vẻ ám chỉ vào thằng Tiến. Khi thằng Tiến tỉnh dậy thì mặt trời đã lên cao gần cây sào. Hắn ngáp dài vươn vai mấy cái. Cũng phải kiếm tí gì vào bụng rồi mới đi vào vãng đồng. Ngó quanh mụ vợ hắn đã vác cuốc ra đồng từ tờ mờ sáng. Ở nhà chẳng có gì. Hắn đi thẳng lên nhà tôi. Biết chủ nhật thế nào cũng có nhà. Tôi cũng vừa rửa xong mấy cái bát ăn cơm để trong chậu nước gạo từ chiều tối qua. Nhìn ra ngõ thấy hắn đi vào. Một tay cầm chai rượu, một tay xách túi trứng vịt. Hắn bảo nhỏ với tôi là vừa ghé qua nhà thằng Tư xề. Khoản trứng vịt với rượu này là thằng Tư vừa mới nộp sản. Hắn ghé tai tôi nói nhỏ. Lâu nay thằng Tư vẫn hay bẻ trộm ngô tẽ ra cho vịt ăn thêm. Hắn biết nhưng lỡ đi. Vừa bắc nước luộc trứng, hắn vừa hỏi tôi đã viết xong cái chuyện nói hôm qua chưa. Một lúc sau thằng Tiến bưng đĩa trứng vịt luộc lên cười hì hì. Bác tính, ở đời không có tí chức vụ, có xin mỏi miệng, thằng Tư cũng trả cho nửa qua trứng. Đằng này hắn tự nguyện mang đến tận nhà. Thằng Tiến đập trứng bóc vỏ ăn nhoay nhoáy. Trứng vịt quê vỏ mỏng, lòng đỏ au, rất thơm ngon vì vịt ở bãi sông ăn con nhái, con dắt, con hến. Còn lại thằng Tư bẻ trộm ngô trong bãi tẽ ra cho ăn thêm. Thấy tôi nói là đoạn tuyệt với nghề văn, hắn khuyên. Em làm bảo vệ, cây gậy là công cụ. Sau này em chết đi, cây gậy cũng chỉ là cây gậy thôi.
Nhưng bác làm nghề văn, cây bút của bác để lại cả một triều đại. Em thì chả hiểu gì về văn chương, nhưng em biết cái nghề của bác là khổ lụy. Bây giờ thì em hơn bác, em có gái để đẻ, có thịt gà di để nhắm rượu, có ngô để chăn nuôi. Nhưng chỉ nhất thời. Bác làm nghề văn, em chỉ khuyên bác viết phải trung thực, trắng đen không thể lẫn lộn. Cứ cho là cái nghề bảo vệ của em là bẩn, nhưng cái nghề văn của bác là phải trong sạch. Tôi với thằng Tiến uốn cạn đến giọt rượu rắn cuối cùng. Hắn bảo ở bờ tre nhà mộ Thuyết còn khối rắn độc. Nhiều đêm trời nực, hắn chui ra nằm giữa đường, vô ý dẫm phải là coi như toi mạng. Giống nhà rắn không bao giờ tấn công người, chỉ khi nào dẫm hoặc đe dọa đến cuộc sống của nó mới đớp lại thôi. Thôi, bác cứ uống đi, hết vò này em lại ngâm vò khác. Đồng hồ chỉ 8 giờ sáng, thời tiết thật đẹp, mưa lất phất. Thằng Tiến rủ: Hôm nay ngày 23, ngày ông Táo lên trời, ta dạo chơi tí chứ bác? Đến hôm nay mà mụ vợ tôi vẫn chưa về nhà để lo sắm Tết. Tôi đành phải theo thằng Tiến xuống chợ mua 3 con cá chép về cúng Táo Quân theo phong tục cổ truyền. Nghĩ đến cái thân mình tôi ứa nước mắt. Xưa nay những người viết văn chưa bao giờ sung sướng. Một khi đã đầy đủ mọi cái rồi thì cần gì phải cầm bút. Viết chẳng qua cũng chỉ vì đau đời. Thà cứ như cái thằng Tiến làm tổ trưởng bảo nông lại hóa hay. Chợ quê tháng họp 15 phiên vào ngày lẻ. Chợ họp ngay sát bãi ngô. Bên kia sông có rất nhiều người đang gồng gánh qua cái cầu phao bập bềnh cùng sang họp chợ. Thằng Tiến cầm cái gậy đi trước. Cái gậy làm bằng tre đực. Ở nhà quê gọi là tre đực vì nó không những cứng như sắt mà lại dẻo. Nếu dùng lực mạnh bẻ, nó gãy thì gãy nhưng không bao giờ rời ra. Có lẽ vì thế mà người ta gọi là tre đực chăng? Đến cổng chợ, hắn dừng lại nói nhỏ vào tai tôi: Cái con mẹ Thuyết ấy, nó đang ngồi dạng háng ra bán trứng vịt đó. Giá đêm hôm qua số đỏ thì tôi đã có cơ may gặp người đàn bà ấy rồi. Tuy là người trong làng, nhưng tôi lại đi thoát ly từ thời trai trẻ. Mãi sau này mới trở về quê dạy học. Ngoài giờ lên lớp, còn lại suốt ngày cặm cụi bên máy tính viết lách. Với lại cô ta là dân nơi khác về làm dâu ở làng, sao mà tôi biết được. Một người đàn bà gần 40 tuổi ngồi ngay đầu chợ. Phía trước mặt đặt cái rổ bày khoảng vài chục quả trứng vịt, một giá gạo nếp. Cái chậu nhỏ đựng mấy chục con lươn đang cựa quậy. Một cái lồng con nhốt mấy con gà, cả trống, cả mái. Những thứ khác thì tôi biết rồi. Nhưng còn gà, một mình cô ta mà cũng có lương thực để chăn nuôi. Dứt khoát khoản này phải là của thằng Tiến tổ trưởng bảo nông cung cấp. Hắn nói nhỏ: Chắc là gần sáng thằng Bình Cóc đánh ống lươn đi qua, tranh thủ vào chơi rồi trả bằng lươn đó mà. Người ta gọi hắn là Bình Cóc vì hắn nhảy như cóc. Đang chuyện nọ, hắn xọ chuyện kia. Bác Trịnh, bác mua lươn về bồi dưỡng, mở hàng cho em đi. Thức đêm cháo lươn là bổ nhất đó bác. Trời ơi, cô ta biết tôi. May mà hôm qua tôi không vào. Dĩ nhiên là có vào, tôi không thể làm cái chuyện đó. Nhưng dù sao thì cũng chẳng hay ho gì. Tôi ngồi xuống bên cạnh giả vờ xem hàng, nhưng kỳ thực là cũng muốn quan sát cô ta một chút. Một nhan sắc không tồi, nước da mịn màng nhưng hơi tai tái bởi thức đêm nhiều. Cô ta kéo quần lên quá gối, chủ ý khoe cặp chân mập mạp trắng nhễ nhại. Bộ quần áo lụa lụa màu xanh nước biển mỏng, cắt rất khéo. Bên ngoài khoác chiếc áo len đỏ, khoe mọi đường cong cơ thể. Nhiều anh chàng đi qua cũng giả vờ mua hàng, ngồi ngắm nghía, chủ yếu nhìn vào cái chỗ cô ta đang ngồi dạng ra một lúc rồi mới đi. Đúng là một người đàn bà nhuần nhị. Nếu không cùng thằng Tiến có ý định vượt rào hôm qua, thì hôm nay nhìn cô ta, tôi cũng đoán là một người vợ nết na, chịu thương chịu khó, đang ngồi bán những sản phẩm chính tay vợ chồng làm ra. Thằng Tiến bảo: Sao lại ngồi ngoài đây? Vào chợ đi, bố trí chỗ đẹp ngồi cho mà bán. Không cần đâu, ngồi một lúc là bán hết ngay ấy mà. Tiến cũng rất có uy ở chợ,
vì hắn làm công an viên kiêm tổ trưởng bảo vệ hoa màu. Đi đến đâu chỉ cần hắn khua cái gậy, ngay lập tức mấy mụ nhà quê ngồi bán nông sản phải dẹp ngay tắc lự. Nhìn hắn cầm cái gậy cứng như sắt, chân xỏ đôi giày lính thủy quân lục chiến của Mỹ ngày trước, bước đi lộp cộp, ai cũng phải tránh. Hắn mà dẫm lên bàn chân mụ nào, cứ gọi là nát bét. Tôi và thằng Tiến đi dạo suốt một vòng quanh chợ. Chợ quê ngày Tết cũng chẳng có gì đặc biệt, ngoài dãy hàng nông sản, dãy bán lá dong, mấy dãy hàng xén bày bán quần áo, nhưng cũng chỉ là loại hàng ế ẩm ở thành phố đưa về. Chỉ có quầy hàng chăn ga gối đệm là đông người mua. Tết đến, những người làm cha mẹ cả năm chạy vạy tiền nong gửi cho con ăn học, lại lo con về mang theo bạn. Nghèo thì nghèo cũng sắm bộ chăn ga tử tế, kẻo bạn nó chê cười. Quay lại chỗ cũ vẫn thấy cô nàng đang ngồi. Cô ta bán hàng có duyên thật, chỉ còn lại dăm bảy con lươn to đang ngọ nguậy trong chậu. Thằng Tiến bảo sao không bán hết đi, để lại làm gì? Cô ta bảo để biếu bác Trịnh, chả mấy khi gặp bác ấy đi chợ. Bác mang về om với củ cây chuối hột, anh em nhắm rượu ngon lắm. Thằng Tiến khịt mũi. Khéo vẽ, bác ấy thèm vãi vào ăn cái thứ lươn của nhà cô. Thì lươn nào mà chả là lươn? Cô ta ngườm nguýt, hiểu ngầm ý xỏ xiên của thằng Tiến. Tôi đành phải lên tiếng. Cảm ơn cô, tôi chưa bao giờ dám đụng vào con lươn. Đụng vào tôi có cảm giác sợ sợ. Bác yên tâm, vậy thì em làm hộ cho bác nhé. Chốc nữa mời hai bác lên nhà, nghe nói bác viết văn, có chuyện nào hay cho em đọc với. Thôi cô ạ, xong đây tôi phải đi lên trường có việc. Hôm nay họp hội đồng, cô để cho khi khác. Thằng Tiến kéo vội tôi đi. Quay lại nhìn thấy mặt cô nàng có vẻ buồn buồn, có vẻ như là đang tủi thân, khiến tôi cũng hơi áy náy. Tiến bảo cô ta tốt nghiệp trường cao đẳng mầm non ở tỉnh từ mấy năm trước, nhưng không có tiền chạy việc. Người ta đòi 200-300 triệu, bán cả nhà cũng chẳng đủ. Cô nàng chán đời lấy chồng, chồng chết rồi cứ ở vậy. Trong chợ bỗng nhiên ngốn nháo, có tiếng la. Ôi dồi ôi, chết người rồi, công an đâu, công an đâu rồi? Nghe tiếng la hét, Tiến cầm ngang cây gậy chạy thẳng vào chợ. Một lúc sau hắn chạy ra bảo. Ôi giời ơi, con mùi đớ nó cướp thịt của người ta, bị người ta chém vào đầu. Tôi nhìn vào chợ, thấy một người đàn bà tuổi chạc 30, mái tóc đen nhánh, dài sát gót, trên đầu bê bết máu. Đó là con mùi đớ. Phiên chợ nào cũng thế, nó cứ cầm cái túi cói đi đến các hàng để xin. Mọi khi nó đi qua dãy hàng thịt, người ta đã biết nó đớ rồi, chẳng thèm đụng vào làm gì cho mang vạ. Hàng nào cũng để sẵn vài miếng thịt mỡ bùng nhùng cho nó. Cuối chợ nó cũng kiếm được gần 1 ký ruột non, gan, đủ thứ tạp phế lù đem về. Hôm nay gặp phải người lạ không cho, nó cứ thản nhiên thỏ tay lấy. Người ta không biết là nó đớ, sẵn dao thái thịt bổ vào đầu. Con mẹ bán thịt lập tức bị công an xã dẫn đi vì tội cố ý gây thương tích. Con mùa đớ máu chảy đầm đìa trên mặt mà vẫn coi như không. Một bà bán bánh ráng nhặt trong thúng bỏ vào cái túi cói cho nó 2 cái, bảo mang về cho con. Hình như ở chợ quê chợ nào cũng có một người dở dở, không gái thì trai. Hóa ra con mùi đớ cũng có con. Tiến kể, thời đang còn con gái, nó cũng xinh xắn chứ không đến nỗi. Đớ thì đớ nhưng cái ấy của nó có đớ đâu. Nó ăn mặc xoành xoàng hở hang, để lộ cơ thể đang tuổi thanh xuân, nổi gò nổi múi. Đám đàn ông trung niên, nhiều gã lấy phải vợ già, trông thấy nổi máu dâm dê. Những ngày chẳng phải phiên chợ, nó cũng lãng vãng quanh chợ. Người ta đồn có cái lão trình khèo cắt tóc ở góc chợ, 50 tuổi vẫn ở một mình. Gọi là lão trình khèo vì một bàn chân lão quặp vào, đi lại cứ cả nhắc. Hôm ấy trời đổ mưa đột ngột, con mùa đớ chạy vào quán nhà lão chú. Trời mưa chợ vắng, nó bị lão trình khèo đè, chắc là cũng phải đè nhiều lần rồi nên nó mới có chửa. Bụng chửa vượt mặt mà phiên nào cũng lang thang ngoài chợ, ai thấy cũng thương. Thương là thương cái đứa trẻ con trong bụng, người cho chăn, người cho tã lót.
Nó sinh được thằng cu kháu khỉnh lắm, bây giờ học lớp 3 rồi. Chú trông thấy hay nghe người ta nói đấy? Em làm sao mà trông thấy? Có khi người ta thấy lão Trình Khều hay cho nó ăn, ngứa mồm bịa chuyện. Lão Trình Khều trông hình thức thế thôi, nhưng cái tâm của lão cũng tốt lắm. Ở trong chợ ai không may mắn bị hoạn nạn, lão đều giúp đỡ rất tận tình. Đã gần 12 giờ trưa mà chợ vẫn chưa vãn, tôi bảo Tiến. Chú cứ ở lại làm phận sự đi, anh phải về lo cúng ông Táo đây. Tôi mua thêm 5 lạng thịt ba chỉ cho bữa ăn trưa, rồi cầm cái túi giấy bóng đựng 3 con cá chép vàng, theo con đường dọc bãi ngô đi về nhà. Tiến gọi với theo. Tối nay bác đợi em ăn cơm cùng với nhá. Sau cái lần bị mụ hàng thịt bổ sống dao vào đầu, hơn tháng sau vẫn không thấy con mùa đớ lên chợ. Người ta tưởng nó ốm, nhưng nó không hề ốm mà hết đớ mới lạ. Có lẽ cái đớ dở lâu nay, tích trong đầu nó chảy theo máu ra ngoài hết rồi. Thì ra đôi khi tai nạn hy hữu, bị người khác bổ vào đầu lại có lợi. Do một vùng não bộ của nó bị ức chế, nhờ nhát bổ bằng sống dao của con mẹ hàng thịt đánh thức thần kinh vỏ não, nó tỉnh ra chăng? Hình như trí nhớ của mùa đớ đã được hồi phục. Những chuyện xảy ra từ trước đó, nó kể vanh vách. Nó kể vào một đêm mùa hè, trời nực không sao chịu nổi. Nó đi lang thang hết dọc bãi ngô làng, quanh ra đường ủy ban hóng gió. Nó vào nhà thường trực vòng trái ra bờ hồ sen, nơi xây đài tưởng niệm liệt sĩ. Chà, mát quá. Nó cởi cúc áo ngoài, nằm tựa vào gạch ốp lát dưới chân tượng đài. Gió nổm nam rười rượi thổi từ sông lên. Đang thiêu thiêu thì một người đàn ông vật ngửa nó ra, rồi nằm đè lên. Vốn đớ dở, khi nó định thần lại thì đã bị lột trần chuồng ra rồi. Nghe sực một cái ở bụng dưới, phấn khích nó cười lên sằng sặc, quàng tay ôm ngang lưng cái người đang nằm bên trên kéo gỉ xuống. Nó vẫn nhớ như in, người đó lưng hơi gù, ở quãng giữa một đốt xương sống trồi lên to bằng quả cau. Chuyện này được lão Thảo Nhuyền, cha của mùa đớ kể lại. Thành ra trong xã có bao nhiêu gã đàn ông lưng gù đều được đưa vào danh sách nghi vấn. Khi con mùa đớ bụng chửa vượt mặt, người ta mới tin là chuyện nó kể có thật. Nhưng ai là tác giả của cái bảo tai đó thì chưa có căn cứ xác định. Cả xã có 5 anh gù lưng, một cụ đã ngoài 80, một ông lưng gù nhưng mù cả hai mắt, suốt ngày chỉ quanh quẩn ở nhà nấu cám lợn, được loại khỏi vòng nghi vấn. Một anh gù tuổi trạc 40 làm trưởng thôn, kiêm bí thư chi bộ ở một làng khác, không có điều kiện gây án. Chỉ còn lại 2 người trong danh sách hiểm nghi là lão Thạc chăn vịt ngoài cánh đồng, quanh năm ngập nước, và một người không ai dám nói đụng đến tên. Đó là ông Phạm Đăng Dung. Ông Dung hình dáng gần giống như con mùa đớ tả. Ông bị tật ở lưng từ khi còn là trẻ chăn trâu. Có một lần đánh nhau với bạn, ông bị thằng kia ném một viên gạch vào giữa sống lưng. Chỗ đó sau thành tật, đốt sống trồi ra đúng bằng cái trái cau non. Ông cứ đi gù gù vì vướng đốt sống đã thành tật. Nhưng thời điểm ấy ông đang làm chủ tịch, sau làm bí thư, làm sao có thể dính vào cái trò đồi bại đó. Ông là người có uy tín với dân, với xã, với huyện. Chính ông là người xin kinh phí của huyện và huy động dân đóng góp để xây khu tượng đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Nghe nói dự toán ban đầu chỉ có 2 tỷ, nhưng khi quyết toán vượt lên 2 tỷ là 4 tỷ. Xây xong khu tượng đài, chắc là vong hồn liệt sĩ phù hộ, nên ông được điều lên làm phó chủ tịch huyện. Khi chủ tịch qua đời vì xuất huyết não, nghiễm nhiên ông thay thế ghế chủ tịch. Từ ngày con mùa đớ khỏi bệnh, đang đi tìm người đàn ông lưng hơi gù, cha của thằng con trai, không phải cánh đàn ông khối ủy ban xã, mà bất cứ gã đàn ông trung niên nào trông thấy nó đều phải đi thẳng lưng. Ai cũng sợ đang lom khom cúi. Nó tưởng gù ôm lấy rồi la tướng lên rằng đây là người đàn ông đã cưỡng đoạt nó trên bờ hồ sen. Dưới chân đài tưởng niệm liệt sĩ thì tan nát hết cả sĩ diện.
Muốn nói gì thì nói, phải có một người cưỡng bức con mùa đớ, nó mới chừa được. Nhưng người đó là ai? Vẫn là đề tài của nhiều câu chuyện. Thi thoảng con mùa đớ lại lên bờ hồ sen cạnh cổng ủy ban ngồi. Dạo này nó ăn mặc tươm tất, nếu không biết nó đớ, người ta cứ tưởng vợ một anh nông phu nào vì ghen tuông hay bị chiếm đất lên ủy ban kêu kiện. Nó đớ là đớ cái đầu thôi, chứ trên cơ thể nó vẫn mang những nét nữ tính bởi các đường cong khêu gợi. Nó cứ ngóng vào bên trong nhà ủy ban như đợi một ai, làm cho mấy ông lãnh đạo xã ông nào cũng lo nơm nớp. Ngồi chán nó lại đi vào đài tưởng niệm liệt sĩ thắp hương. Nó dâng hương với thái độ rất nghiêm túc và thành kính. Vài ngày nó lại lên thắp hương một lần. Thành ra nhờ có con mùa đớ mà đài tưởng niệm liệt sĩ đỡ phần vắng lạnh. Chuyện con mùa đớ đi tìm cha cho đứa con trai là người đàn ông lưng gù đã cưỡng đoạt nó bên cạnh hồ sen dưới chân đài tưởng niệm liệt sĩ cũng đến tai chủ tịch huyện, khiến ông ta đâm hoàng. Mỗi lần về xã đều phải ngó xem có con mùa đớ đứng ở cổng không, rồi mới dám cho tài xế đánh ô tô vào. Bước xuống xe, chủ tịch cũng cố đi cho thẳng lưng, nhưng xem ra cái dáng đi hơi gù gù đã thành cố tật, rất khó sửa. Thành ra chủ tịch thi thoảng cứ phải liếc nhìn ra cổng xem có bóng dáng con mùa đớ xuất hiện hay không. Có thể linh tính mách bảo cho chủ tịch biết, nếu không cẩn trọng, có thể một việc rất hệ trọng nào đó liên quan đến cuộc đời và danh dự cá nhân. Có lần chủ tịch cho người ra đuổi con mùa đớ không cho vào khu tưởng niệm thắp hương, bị nó chửi té tát. Tao vào thắp hương cho liệt sĩ, chứ có thắp hương cho cha mẹ đứa nào đâu mà cấm tao. Nghe nó chửi thế, không còn ai dám đụng đến nó nữa. Tìm mãi mà không có người nào dám nhận là cha của đứa con ruột của mình. Không còn chút hy vọng nào vào sự tử tế của lũ đàn ông. Mùa đớ đành dẫn thẳng con trai, đặt tên là Hạ, ý là mẹ nó có chừa vào mùa hè, lên hiệu cắt tóc của lão Trình Khều ở cổng chợ, mà trong ý thức của nó là một người đàn ông hiền lành, cao thượng nhất. Những ngày tháng đớ dở dài dằng dặc của nó sống được là nhờ cái chợ quê mà người thường xuyên cho nó ăn mỗi khi trời mưa gió là lão Trình Khều. Nó biết lão Trình Khều đang khao khát có một mái ấm gia đình. Bây giờ một khi trong ý thức của nó không còn đớ nữa, nó càng hiểu ruột gan của lão. Thằng Hạ không có bố, nhưng có được một ông bố như lão Trình, chắc chắn tương lai của thằng bé sẽ được bảo đảm. Nó bảo thẳng lão Trình Khều: "Con trai anh đấy." Lão Trình Khều tưởng nó còn đớ như mọi khi thì quát: "Mày nói cái gì đấy, cái còn đớ dở kia." Trong thâm tâm của mình, đã từ lâu cũng rất thương cảm với hai mẹ con nhà mùa đớ. Người ta không may mắc bệnh, chứ có phải bản chất như thế đâu. Cái lần con mụ hàng thịt bổ sống dao vào đầu mùa đớ, lão Trình bỏ vội tông đơ để mặc người khách đang cắt tóc dở la oai oái, chạy ra băng bó vết thương cho nó. Cái tâm của lão là vậy. Thằng Hạ đang đứng mân mê cái tông đơ cắt tóc, nghe mẹ nói chẳng hiểu gì, hết nhìn mẹ rồi lại nhìn lão Trình Khều. Đấy, bằng ấy tuổi nó đã mê nghề cắt tóc, không con anh thì con ai. Lão Trình Khều lâu nay sống cô độc, nghe con mùa đớ nói thế đã mùi lòng. Còn ai không biết, nhưng mẹ con nhà nó đã dám đến với mình mà gọi là cha của thằng bé thì may mắn cho lão lắm rồi. Mình yêu thương nó cũng không nỡ bỏ mình khi đau ốm. Tuổi già của lão từ nay có người để nương tựa. Đúng là trời cao có mắt. Hai mắt như lồi ra, lão không tin vào tai mình. Lão cấu tai thử xem mơ hay tỉnh. Rõ ràng là tỉnh. Trước mặt lão không còn là con mùa đớ nữa, mà là một thiếu phụ ăn mặc sạch sẽ, tóc đen nhức, ngực nhô cao, mông nở, eo thon, đang nhìn lão như chờ đợi. Lão vội khép cửa rồi hạ giọng: Cô đồng ý cho nó làm con tôi rồi sao? Thì nó cũng đang muốn nhận anh là cha đó thôi. Nghe mùa đớ gọi mình là anh, lão Trình Khều sung sướng lắm. Bao nhiêu năm nay, lão mới được một người đàn bà xưng hô với giọng ngọt ngào, êm ái như vậy.
Chiều hôm ấy mẹ con nhà Mùa Đớ ở lại ăn cơm với lão Trình Khều. Ngày hôm sau thì cả xã biết chuyện. Ai cũng bảo: sao con lão Trình Khều mà thằng này chẳng giống cha nó chút nào. Xã lập tức cho người gọi lão Trình Khều lên để làm đăng ký kết hôn, đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho cả hai người, mà cũng để cho tiếng đồn lắng đi. Lão Trình Khều nghiễm nhiên có vợ, có con. Chính quyền còn quan tâm sắp xếp cho Mùa Đớ giữ chân quét chợ. Sáng nào lão Trình Khều cũng được vợ bưng về cho một bát tiết canh và một cút rượu trừ vào công quét chợ với mấy bà hàng thịt. Từ ngày con Mùa Đớ kết hôn với lão Trình Khều, đám cán bộ ủy ban xã như trút được một gánh nặng. Người nào đi ra đi vô cũng không cố làm ra vẻ thẳng lưng nữa. Ai thích thẳng, thích khom, thoải mái. Mùa Đớ đến ở với lão Trình Khều ngày càng sinh ra, đúng là gái một con trông mòn con mắt. Mỗi buổi chiều tranh thủ lúc vắng khách, lão Trình Khều cùng với thằng Hạ, hai cha con xuống vào quét chợ giúp mẹ. Chẳng mấy chốc cả một khu chợ đã sạch bong, không vướng một cái rác nào. Thời gian thấm thoát trôi qua, năm nay thằng Hạ đã học lớp 11. Nó thông minh và học giỏi, được nhà trường chọn đi thi học sinh giỏi cấp tỉnh. Lão Trình Khều rất lấy làm tự hào về thằng con trai của mình. Chủ tịch huyện Phạm Đăng Dung cũng bước gần đến tuổi về hưu. Càng về già, lưng chủ tịch càng thấp xuống. Ở vị trí cao sang mà trông dáng chủ tịch rất vất vả. Cách đây 2 năm, vợ chủ tịch qua đời do một tai nạn giao thông thảm khốc trong chuyến sang Mỹ thăm con gái. Vợ chồng ông chủ tịch chỉ có một cô con gái đi du học, lấy chồng rồi định cư ở Mỹ. Một ngày cuối năm, chủ tịch Phạm Đăng Dung thay mặt chính quyền huyện đến trường phổ thông nơi thằng Hạ, con lão Trình Khều đang theo học, cắt băng khánh thành khu lớp học 3 tầng mới xây bằng nguồn kinh phí huyện cấp. Sau khi hoàn thành thủ tục, chủ tịch được mời vào tham quan phòng thí nghiệm. Khi chủ tịch đang đứng quan sát một đề tài ứng dụng phương pháp cấy ghép mô tế bào, thì một tảng vữa trần do thợ rút bớt vật liệu nên chất lượng kém lở ra rơi trúng vào đầu. Chủ tịch nằm lăn ra bất tỉnh, máu me chảy đầm đìa. Cả hội đồng nhà trường mặt tái ra như gà cắt tiết. Một chiếc xe cấp cứu lập tức đưa chủ tịch đi bệnh viện tỉnh. Đi theo chủ tịch còn có 12 em học sinh to khỏe sẵn sàng tiếp máu. Chủ tịch mất rất nhiều máu, cần phải truyền máu gấp. Khi thử máu, cả nhóm học sinh đi theo, không một em nào có cùng nhóm máu với chủ tịch ngoài thằng Hạ, con của Mùa Đớ. Sau cái lần nhờ dòng máu của thằng Hạ cứu sống, linh tính như mách bảo cho chủ tịch Phạm Đăng Dung biết rằng Hạ chính là đứa con trai ruột của mình. Nhưng làm sao dám nhận thằng Hạ là con đồng nghĩa với việc nhận mình đã cưỡng bức một đứa con gái đớ dở. Rồi còn danh dự cá nhân, điều đó không bao giờ có thể chấp nhận được. Nhưng còn bỏ mặc thằng Hạ sống với cha hờ của nó, còn mình là cha thật thì thật là nhẫn tâm, sao đáng một con người. Hay hẵng đợi khi về hưu rồi, nhận nó cũng chưa muộn. Chủ tịch tự động viên mình như vậy. Bây giờ chủ tịch Phạm Đăng Dung về hưu đã được hơn năm, sống đơn độc trong một khu nhà lớn, có vườn rộng, ao sâu. Ông ta vẫn không dám nhận thằng Hạ là đứa con ruột của mình. Người ta thấy lưng ông mỗi ngày thêm còng xuống. Mỗi lần đi chợ mua thức ăn, ông đều vào tiệm cắt tóc của lão Trình Khều, nhìn thấy vợ chồng lão hạnh phúc bên cạnh đứa con trai mà ứa nước mắt. Còn con Mùa Đớ thì cứ nhìn chủ tịch đăm đăm. Có một hôm ông Phạm Đăng Dung vào hiệu cắt tóc của lão Trình Khều. Hôm ấy chủ nhật, thằng Hạ ở nhà. Lão cứ đăm đăm nhìn nó, như có linh tính, nó cũng nhìn lão. Nét mặt hai cha con như có gì trùng khớp. Đúng lúc ấy mẹ nó về, đôi mắt chị Mùa nhìn như có vẻ căm ghét xua đuổi. Lão Dung vội dạo bước ra chợ, chị Mùa đăm đăm nhìn theo. Hình như chị nhận ra cái đốt xương sống của người đàn ông mười mấy năm về trước đã cưỡng bức chị dưới chân tượng đài của xã. Lão vội lẩn ra cửa chợ, chuồn thẳng không dám ngoái nhìn lại. Từ ngày mụ vợ đi bế con cho thằng Cả, tôi thành hộ độc thân. Khi cô độc, người ta mới thấy cần thiết có một người bạn, dù chỉ là con chó, con mèo hay con khỉ.
đôi khi cũng làm cho cuộc sống bớt đi nỗi cô quạnh. Thấy tôi đơn độc, thằng Tiến hôm nào đi váng đồng cũng ghé qua. Tự nhiên tôi với hắn thành bạn tri kỷ làng, kiếm được món gì nhậu nó đều mang đến. Nhờ thằng Tiến mà tôi biết được bao nhiêu vấn đề trong làng, trong xã. Tầm nửa buổi, Tiến xách sâu ếch vào, nó bảo vừa tịch thu của mấy đứa trẻ con làng bên, đi móc ếch dẫm nát lúa dưới ruộng. Đang tranh thủ ngày chủ nhật, tôi cố đánh cho xong chuyện ngắn Đau tả áo tím, gửi cho tờ văn nghệ địa phương. Đại đề kể chuyện về một cô giáo tiểu học mới ra trường dạy hợp đồng, bị lão hiệu trưởng lừa, hứa xin cho vào biên chế, nhưng khi có chừa, lão chối tượt. Tôi nói cho thằng Tiến nghe nội dung, hắn thả sâu ếch xuống sân rồi nói: Tướng chuyện gì? Chuyện như thế bác viết cho tốn giấy tốn mực, bây giờ chém cả ngày không hết cái loại hiệu trưởng Sở Khanh ấy. Tiến bỏ sâu ếch vào cái vại sành nhỏ, bóp muối sạch sẽ, lột da chặt miếng, cùng với mấy quả cà bổ đôi, hắn hái vội ngoài bờ ao, ướp hạt nêm, nước mắm, mì chính. Chú chịu khó nấu đi, anh đi kiếm chai rượu đây. Tôi vội xuống nhà bà Tuyết ở cuối làng. Nồi rượu nếp cái hoa vàng vừa cất xong, thấy tôi xuống bà ta hớn hở: Chú không xuống, tối chị cũng mang lên. Nồi này được nước, rượu thơm lắm. Thế chú đã viết được thêm chuyện nào chưa? Viết cho giải chú ạ, đọc mới đã. Vừa nói bà ta vừa lung liêng đôi ánh mắt nhìn tôi. Xách luôn cả can rượu mới cất còn nóng hổi, tôi lại phóng thẳng về nhà. Thằng Tiến hớn hở bê mâm. Trời đã chuyển sang hè, từng đám mây lãng đãng trên nền trời xanh thăm thẳm. Gió nổn nam thổi từ dưới sông lên mát rượi, bãi ngô xanh mướt lay động theo chiều gió, phấn hoa như mưa bụi rắc xuống những bắp ngô đang phun dâu màu nâu non phơn phớt trắng. Tôi bảo Tiến: Chú trải chiếu ra gốc tre mà ngồi cho thoáng. Hôm nay chủ nhật, anh với chú tha hồ mà lai dai. Ếch đồng om với cà pháo rắc lá lốt cùng với ớt ré vằm nhỏ. Ai đã từng ăn món này hẳn không khỏi suýt xoa, bởi cái vị thơm, ngọt đằm, hương miền quê kiểng. Tôi và thằng Tiến vừa uống rượu được chén rượu thứ hai thì nghe tiếng khóc, tiếng la vọng từ bờ sông đưa lên. Tiếng bước chân người hoảng hốt chạy bình bịch từ trên làng xuống. Thằng Tiến hỏi vội người vừa chạy qua, tiếng đáp gấp gáp: Thằng Tư Xề chết trôi rồi. Tiến bỏ vội mâm cơm chạy theo đám người chạy trước. Vừa chạy hắn vừa la: cẩn thận không gãy hết ngô. Tôi bưng mâm cơm và nồi ếch om đang bốc hơi vào nhà, đậy vội lồng bàn rồi chạy thẳng ra phía bờ sông. Thằng Tư Xề mọc độc có cái quần đùi nằm sóng sượt trên đám cỏ gà, hai mắt hắn nhắm nghiền, màu da từ trắng bạch chuyển dần xám xịt do ánh nắng mặt trời chiếu vào. Người ta đã mò được thi thể hắn đưa lên bờ. Lão Tý trưởng thôn đang nói oang oang phân công người mua quan tài, người đào huyệt. Phía xa mẹ Thuyết đội nón trắng ngồi dưới bóng cây gạo nhìn xuống. Chắc cô nàng sợ không dám đến gần. Nguyên nhân do đàn vịt nhà thằng Tư Xề bơi theo con nước ra giữa sông. Hắn nhảy ùm xuống, vụng bơi ra lùa vịt về. Thấy hắn nhảy xuống mãi mà không nổi đầu lên, mấy người đánh cá phía trên vội bơi thuyền lại cứu. Đưa được lên thì hắn đã chết từ bao giờ. Bụng nó lép kẹp, chết đuối mà không hề uống một ngụm nước, kể cũng lạ. Thằng Tiến loay hoay lại mặc quần áo cho Tư Xề. Bộ quần áo của hắn khi sống tự hắn cởi ra, sao mà dễ thế, mà đến khi chết mặc lại đã khó luồn ống tay ống chân vào rồi. Thằng Tiến luồn luôn hai cái cánh tay mềm oặt. Thõng thượt của thằng Tư Xề, miệng bặm lại trông cứ ghê ghê. Nó bế thằng Tư Xề đặt vào cỗ áo quan, nét mặt trông thật thê thảm. Người ta đồn cái vụng này thiêng lắm, năm nào cũng có người chết đuối. Năm ngoái thì thằng con nhà Thảo Nhoèn, năm nay thằng Tư Xề. Một vùng nước quần rờn rợn lõm vào bên trong, mỏm đá nhô ra như răng cá sấu. Bè mảng mùa nước lũ đi qua thường phải thắp hương bát cơm nải chuối, cúng oan hồn ma đói để nó quên đi, nếu không gặp cơ là bị dìm ngay. Cứ nhìn cách nó dìm thằng Tư Xề là biết.
Đám ma thằng Tư Xề chỉ có vợ hắn khóc lóc sau cái quan tài đóng sẵn, trang trí rồng bay phượng múa và khoảng dăm ba chục người đi đưa. Nằm trong quan tài, không biết hắn có ân hận vì mỗi năm đã giấu vợ, mang cho mẹ Thuyết khóa chồng bao nhiêu là trứng vịt. Trời nắng như đổ lửa, người ta chôn vội vàng rồi ai về nhà nấy. Tôi và thằng Tiến về đến nhà thì mưa ầm ầm kéo đến. Nhìn mâm cơm đã nguội ngắt, hắn thở dài. Khổ thân thằng Tư, chỉ vì mấy con vịt bơi ra sông mà phải chết oan. Kể ra hắn cũng là thằng ăn ở biết điều. Hôm qua hắn vừa biếu em mấy chục trứng vịt. Lâu nay toàn ăn không của nó. Bây giờ nó chết rồi, làm sao trả nó đây? Trên thượng nguồn có sấm dữ, khéo lại lụt to. Mọi năm bằng giờ nước sông đã mấp mé bờ bãi rồi. Đúng là lụt to thật. Nước sông bắt đầu lên rất nhanh. Mấy trăm con vịt nhà thằng Tư Xề coi như biến mất về phía chân trời. Đến gần tối, nước đã ngập đến bãi ngô. Người người hò nhau mang xô thùng ra bờ bãi bắt dế chuỗi. Ở quê tôi người ta gọi là con điến. Nước lên, hang dế bị ngập. Những con dế ngạt thở bò từ trong hang ra. Lúc đầu thì bám vào cây ngô bị ngập, bò vào bờ. Bà con cứ thế mà chộp. Có nhà bắt được có đến cả dăm 7 cân. Bãi ngô bị ngập, Tiến thất nghiệp thì còn gì mà bảo vệ. Đêm hắn ngủ lại nhà tôi, nằm ngáy như sấm đất. Tôi không tài nào chợp mắt được. Mới chiều hôm qua, cả cánh bãi ngô xanh mượt đang phun dâu thụ phấn đẹp như thế. Một trận lụt biến thành biển hồ. Bao công sức người dân đổ xuống sông xuống biển. Ngoài đồng nước trắng băng. Đây là thời điểm khó khăn nhất trong nghề bảo nông của thằng Tiến. Tư Xề chết, mất viện trợ khoản trứng vịt. Lúa ngập không có người bắt ếch, bắt lươn. Lấy đâu ếch với lươn để tịch thu. Không kể tước lá ngô. Lấy đâu gả di, gái góa để đè. Thế mới biết nông suy bách nghệ bại. Thằng Tiến đang buồn thì thằng Cò Lân xách sâu điến vào. Cò Lân bảo hôm qua hắn với thằng Cu Lân bắt được nhiều điến lắm, mang biếu thầy giáo ít con để thầy làm đồ nhậu. Tôi sai thằng Tiến. Chú bỏ răng mẹ, hôm nay tôi cũng không vào trường, mấy anh em mình ngồi nhậu chơi. Thằng Tiến cung cúc nghe theo lệnh. Nó biết lúc này tôi đang là chúa tể. Đang triển khai món điến rang mẻ, con mùa đớ đã vào đến sân. Thằng Tiến ló đầu trong nhà bếp nhìn con mùa đớ, giống như nhìn nhân vật nàng công chúa trong phim. Quả là hôm nay trông con mùa đớ ăn mặc diện và đẹp thật. Đúng là gái một con trông mòn con mắt. Lâu nay các bác cứ tưởng em là chửa hoang, nhưng em đâu có phải đứa đốn mặt. Bây giờ em đã tìm được cha ruột cho con em rồi, là anh Trình Khều cắt tóc ở chợ đó ba bác. Chiều nay em mời ba bác đến nhà uống rượu mừng cho hạnh phúc của vợ chồng em. Cả ba chúng tôi đều ngạc nhiên. Không ai còn nhận ra con mùa đớ. Nó ăn mặc sạch sẽ, tóc tai gọn gàng. Ngày trước mặt nó phìu phịu như phồ nề, bây giờ trông thon thả, đoan trang. Thế mới biết khuôn mặt con người ta đôi khi phụ thuộc vào ý thức, tư tưởng bên trong và điều kiện sống bên ngoài. Tôi đỡ lời. Ồ cô Mùa. Suýt nữa thì tôi thêm chữ đớ. Mừng quá thể. Thế thì may cho cô rồi. Chiều nay ba anh em tôi sẽ đến. Mùa đớ cười rạng rỡ bởi hạnh phúc bất chợt đến với nó. Tôi chợt nghĩ đến bà Tuyết nấu rượu, cô Thuyết góa chồng, rồi đến bây giờ vợ thằng Tư Xề, còn biết bao cảnh mẹ góa con côi, cô đơn sống trong cái làng này. Đùng một cái con mùa đớ đột nhiên thay đổi số phận, hết đớ lấy lão Trình Khều. Trong khi vợ chồng nhà thằng Cò Lân đang yên ấm, nghe lời đồn thiên hạ dằn vặt cấu xé nhau, chỉ vì trông thấy vợ đi tước lá ngô về nhà lấm lưng. Chỉ trong một cái xóm nhỏ ven bãi ngô này thôi, mà cũng đã biết bao vấn đề phức tạp. Khi tôi đến nhà lão Trình Khều, khách khứa đã vào mâm. Chúng tôi đều uống rượu vui vẻ, mừng cho lão Trình từ nay đã có vợ, có con, cầu mong cho vợ chồng lão hạnh phúc. Tôi hơi lất ngất, trời đất vừa qua cơn nước lũ, âm dương hài hòa. Tôi lật bật bước vào nhà, cái sân gạch từ lâu vắng bước chân người đã mọc rêu xanh.
Hôm nay buồn tôi uống hơi quá chén, người chậm trực buồn nôn. Tôi đang sắp nôn thì mẹ Thuyết đi ngang qua ngõ. Thấy tôi lảo đảo thì ôm lấy tôi dìu vào nhà. Khi tỉnh dậy thấy mình nằm trên giường, đầu đặt ngay ngắn lên gối, bốn góc giường rém màn cẩn thận. Khát nước. Ai đã từng uống rượu say khi tỉnh dậy, cảm giác đầu tiên là khát nước. Tôi vén màn, định đi ra tìm nước, thì thấy trên mặt chiếc ghế tựa, gần đầu giường đặt một cốc nước chanh pha sẵn. Tôi vớ lấy uống một hơi, uống đến đâu tỉnh ra đến đấy. Chà, xem ra mẹ Thuyết cũng là người chu đáo và tử tế ra phết. Cô ta biết xử sự với từng đối tượng đấy chứ. Đối với mấy thằng nhà quê ham của lạ, cho đi một chút tình cảm, nhưng cũng nhận về bao nhiêu thứ cần thiết cho nhu cầu cuộc sống của mình, chứ có cho không đâu. Hoàn cảnh bắt buộc, giá có tiền chạy việc, bây giờ đã là cô giáo, biết đâu lại thành hiệu phó hay hiệu trưởng của một trường mầm non, kiếm được một đức lang quân tử tế, cuộc đời rẽ sang một hướng khác, chứ đâu dây dưa với cái thằng đánh ông lươn, chăn vịt. Phải mấy ngày sau, thằng Tiến mới đến nhà tôi mặt ỉu xìu. Hắn đi tay không, không gậy, không lươn, không ếch, và cũng không một quả trứng. Tóm lại là không một tí sản phẩm nào của nghề bảo nông như mọi khi. Tôi đưa cho hắn 80.000 bảo chạy ù xuống chợ kiếm cái gì đó về làm đồ nhậu. Hắn đi có một loáng là trở về ngay, tay xách chiếc chân giò lợn. Giá cả cái gì cũng tăng vọt. Mới năm ngoái 40.000 một cái chân giò, năm nay 80, trong khi đồng lương không tăng. Đời sống giáo viên như bọn tôi mỗi ngày càng thêm khốn khó. Cũng như mọi khi, hắn nhanh nhẹn vào bếp nấu nướng, dọn mâm, phục vụ tôi như một gã đầu bếp chính cống. Uống được vài chén Tiến bảo: Em xin thôi cái nghề bảo nông thôi bác ạ. Sao thế? Chú làm được việc và đang có uy tín với bà con cơ mà. Uy tín gì đâu bác. Từ bữa đồng bãi mất lụt, em đi khắp làng chả ai thèm chào. Thì ra lâu nay em dựa vào cái nghề bảo nông này bắt mài phạt. Người ta cũng vì muốn lợi dụng tí chút nên mới giả vờ kiêng nể đấy thôi. Có cho con gà quả trứng cũng là có ý đồ lợi dụng công việc để được lợi. Bây giờ đồng không bãi trống, cái giá trị thật của em mới lòi ra. Đến như con mẹ Thuyết hôm nay trông thấy em đi qua, nó đóng sầm cửa, tỏ vẻ khinh ra mặt. Thực tình người dân chỉ tôn thờ một ai đó khi mang lại chút quyền lợi cho họ. Khi cái đó không còn hoặc bị đụng chạm, họ khinh tất cả, căm ghét tất cả. Không phải đối với một thằng bảo nông mạt hạng như em, mà đối với bất kỳ một ai. Với lại làm cái nghề này em cũng không còn là em nữa, bởi cứ thấy người ta cho là nhận, tưởng thế là họ kính trọng mình, nhưng thực ra là họ đang coi khinh mình đấy. Này nhận mai nhận thành quen, ăn những thứ không phải do sức của mình làm ra, xét cho cùng cũng không lấy gì tốt đẹp. Cái gì nó cũng có giá cả đó bác. Sáng nay có mấy thằng trẻ con hay đi chăn trâu bắt lươn, móc ếch bị em phạt, trông thấy em chúng réo chửi vang xóm rồi. Thằng Tiến nói với giọng thật chua xót. Biết đâu một câu chửi của lũ trẻ con lại đánh thức những vấn đề lớn lao trong cái đầu người lớn như nó. Tôi động viên: là chú hay không là do chú. Nếu chú cứ trung thực với công việc, không tham lam cái nhỏ mà bỏ đi cái lớn, thì sớm hay muộn người dân lại kính nể chú thôi. Muộn rồi bác ạ. Những thứ đã ăn vào miệng làm sao móc ra. Tất cả đã thành con số không. Nhưng cái nợ với tình người thì không sao trả được. Tôi không ngờ trong cái đầu thằng Tiến mà cũng nghĩ được những điều sâu sắc như thế. Tưởng nó nói chơi thế thôi, không ngờ 5 ngày sau hắn đã gọi điện cho tôi từ mãi trong tỉnh Bình Dương. Hắn bảo đã tìm được công ăn việc làm rồi. Một công ty Hàn Quốc nhận hắn vào làm bảo vệ, lương tháng 5 triệu đồng. Thực lòng tôi cũng rất mừng cho hắn. Chuyện con mùa đớ bị gã đàn ông gù lưng chiếm đoạt trong đêm mùa hè dưới chân tượng đài tưởng niệm liệt sĩ bên cạnh hồ sen
Sinh ra thằng Hạ, kết hôn với lão Trình Khèo, làm nghề cắt tóc ở cổng chợ. Lâu rồi người ta cũng coi là bình thường, như những cặp vợ chồng khác. Thằng Hạ đã vào học năm thứ 3 đại học, bây giờ cả làng đều gọi là chị Mùa, bởi chị tuy là người quét chợ, nhưng nhã nhặn trong cách ứng xử với những người buôn bán và bà con làng trên xóm dưới. Cuộc đời chị Mùa đang êm đềm trôi với bao niềm vui hy vọng, thì lão Trình Khèo chồng chị đổ bệnh. Bao nhiêu năm sống độc thân, lão không hề biết đến viên thuốc, thế mà bây giờ có vợ có con, ăn uống được chăm lo đủ chất, cơ thể lão lại dở chứng. Có lẽ trong đói khổ, khó khăn, cơ thể con người ta theo bản năng sinh tồn, tự miễn dịch, sung sướng, nhàn rỗi, cái khả năng kia mất dần, nên dễ dàng bị bệnh tật tấn công chăng? Con đi học xa, chồng trọng bệnh, việc nhà, việc chợ, một mình chị Mùa cáng đáng. Sáng ra chỉ dẫn cho mấy bà bán hàng gà, hàng rau, hàng cá, từ nơi khác đến ngồi đúng vị trí đã sắp xếp. Nửa buổi thu tiền quét chợ, gần trưa vào bếp nấu nướng, chăm sóc người ốm. Chị Mùa trở nên tháo vát. Tuy vất vả nhưng đôi mắt vẫn ánh lên niềm hạnh phúc, bởi luôn có chồng con bên cạnh. Bây giờ trông chị mềm mại, chứ không bần thần như thuở còn đớ giờ. Tất cả trí nhớ sắc sảo của chị đã hoàn toàn hồi phục. Mái tóc đen nhưng nhức nặng trĩu vai, dài sát gót. Những người chuyên lụng mua tóc gạ với giá 5 triệu, mà chị vẫn còn lắc đầu. Chị bảo mọi thứ trên cơ thể người đàn bà là thuộc sở hữu của người đàn ông mình yêu. Khi lấy chồng thuộc sở hữu của chồng, còn gì quý giá hơn chồng con. Bạc vàng hang núi cũng vô nghĩa, với chị chồng con là tất cả. Thường những người tâm hồn giàu có như chị, tóc mới đen mượt như vậy. Những kẻ khôn ngoan lừa lọc, mấy đứa tóc cho ra hồn, đứa hói đến nửa đầu, đứa lơ thơ như đám cỏ hoang bị hạn. Cái đầu để nuôi cái tóc, cái đầu đầy mưu mô toan tính, nóng như lò lửa, tóc nào mọc cho được. Mọi cố gắng của chị cũng không cứu vãn nổi tình thế suy sụp của lão Trình Khèo. Đêm nào cũng thế, chị ngồi suốt đêm cho lão tựa lưng, đợi lão ngủ yên giấc rồi, chị mới tranh thủ chợp mắt. Thương vợ, lão Trình cố nén cơn đau như dao cứa, cố không hề lộ ra ngoài. Nhưng nhìn những giọt mồ hôi rỉ ra từ vầng trán đã tái nhợt của lão, chị biết. Bác sĩ bảo lão bị ca gan do nhiễm chất độc hóa học thời chiến tranh. Lão Trình ốm, mất khoản thu nhập nghề cắt tóc, tiền quét chợ của chị chỉ đủ thuốc thang, không có tiền học gửi cho con, chị đành phải bán đi mái tóc của mình. Khi người cầm tông đơ sát chân tóc, mái tóc nặng đầy tay, đen nhưng nhức của chị rơi xuống nền gạch, thê thảm như tấm khăn tang đen. Bây giờ mỗi khi bỏ khăn ra, trông chị chẳng khác một sư cô trên chùa. Biết bệnh mình khó qua, một hôm lão Trình Khèo bảo chị mang cái cháp đựng đồ cắt tóc cho lão. Em lấy hết đồ nghề rồi mở cái ngăn dưới cháp cho anh. Linh tính báo cho chị có một vấn đề hệ trọng. Sau khi lấy hết các dụng cụ cắt tóc ra, chị lật đáy cháp. Tất cả được gói trong một lá cờ đỏ sao vàng cỡ nhỏ, gồm giấy chứng nhận bị thương trong chiến đấu tại mặt trận phía Nam, 3 huân chương giải phóng hạng nhất, kèm các giấy tờ chứng nhận người được khen thưởng tên Phạm Bá Trình, tấm thẻ đảng, bộ quân hàm Trung úy Quân đội Nhân dân Việt Nam, tất cả còn mới nguyên. Thì ra lâu nay cứ tưởng lão Trình tàn tật do tai nạn hay bẩm sinh, chứ có ngờ đâu lão bị thương trong chiến đấu và là đảng viên Đảng Cộng sản, một dũng sĩ thời chống Mỹ. Hèn chi lâu nay lão là một người rất khắt khe với mình trong từng khoản chi tiêu, nhưng với người nghèo khổ, lão giúp đỡ không tính toán. Ngay cả với mẹ con chị, thời còn bệnh tật, lão cũng giang tay cứu vớt. Lão Trình Khèo đặt bàn tay gầy guộc nổi gân xanh gân vàng đang giá lạnh lên cái đầu chọc lốc của vợ. Anh có lỗi,
vì không đi hết cuộc đời với mẹ con em. Cảm ơn em đã tin tưởng anh, cho anh được làm bố thằng Hạ. Sau khi anh qua đời, có cơ hội em hãy kể cho con nghe, để nó có quyền tự hào về người bố đã từng là người lính cầm súng bảo vệ Tổ quốc. Từ trong hai hố mắt thâm quầng của lão Trình Khều ứa ra hai giọt lệ đục như nước vo gạo. Lão trút hơi thở cuối cùng trong vòng tay ôm ấp của người vợ hiền. Cái hôm lão Trình Khều mất, mưa rơi tầm tã. Khi người ta khâm liệm lão, cái chân Khều không làm sao lọt vào cố quan tài. Cố ép mãi, bàn chân khòng khều bướng bỉnh mới chịu chui vào cái áo quan chật hẹp. Hành trang của lão mang theo sang thế giới bên kia là cái cháp đựng đồ cắt tóc. Ai cũng thương cho hoàn cảnh của mẹ con chị Mùa. Quý vị thân mến, cuộc sống ở bãi ngô đầy rẫy những câu chuyện tưởng chừng như nhỏ nhặt, nhưng lại chứa đựng nhiều giá trị nhân văn sâu sắc. Những nhân vật như thằng Quyến, chị Cỏ Lung, Mồi Đớ, chị Thuyết, Trình Khều và những người dân trong làng đều phải đối mặt với những hoàn cảnh và thử thách khác nhau. Mặc dù họ có những toan tính, lỗi lầm, nhưng ở trong sâu thẳm, mỗi người đều mang trong mình khát khao được sống hạnh phúc, tìm kiếm sự bình yên và đồng cảm. Mọi hành động đều mang lại hệ quả của nó, như dòng nước sông luôn trôi. Mỗi hành động của con người đều để lại dấu ấn trong cuộc đời. Qua câu chuyện ta hiểu rằng không ai là hoàn hảo cả, và mọi người đều có thể phạm sai lầm. Điều quan trọng là ta dám nhận ra lỗi lầm, ăn năn và sống hướng thiện. Tình người, sự cảm thông, thấu hiểu chính là cách để hướng đến một cuộc sống an nhiên và đầy ý nghĩa. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Trộm ở bãi ngô của tác giả Trịnh Tuyên qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.